Gà quê chị gọi vào đó, toàn bộ là gà quê Thảo Vườn. Dạ. Còn mình cũng có đi xem một số gà ở Sài Gòn á. Gà người ta nuôi cũng số nhiều cũng như gà ta, chứ mà thịt ở trong này nó mềm, nó nhão thịt. Còn gà của mình là ăn Thảo Vườn, người ta ăn lúa gạo, có người quên người ta nuôi trong thì nó rộng, nó ăn nó vận động nhiều, thịt nó dai, nó chắc. Da đang coi món, cái bảng này nó để hơi thấp, phải cúi xuống. Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú, Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với VnFood Travel. Thì những ngày gần đây có một quán mới vừa xuất hiện thì mình thấy là cũng được chia sẻ khá là nhiều, và cũng vô tình thì nói chung là anh chủ có xem kênh của tụi mình và có nhã ý muốn mời tụi mình đến đây để thưởng thức và cũng như là chia sẻ cái món ăn đặc trưng vùng miền của anh để gửi đến cho tất cả quý vị khán giả của kênh xem. Và mình có xem qua thì mình thấy là quán được thiết kế rất là dân dã mà cũng rất là tạo cảm giác rất là gần gũi, và những cái món ăn thì cũng khá là hấp dẫn. Bây giờ địa chỉ nãy giờ chắc là cả nhà cũng đã thấy rồi, thì quán Mười Thương cơm gà món quê Phú Yên này ở địa chỉ là 415 Sư Vạn Hạnh, phường 12, quận 10. Đi thì chúng ta có hai đường, thì cả nhà đi đường 3 tháng 2 là dễ nhất. Hồi nãy Phú đi đường ở trên, đường Tô Hiến Thành. Và trước mắt thì thấy ở đây là đang có chương trình là mua 1 tặng 1 mâm bánh bèo. Rồi thôi chúng ta vào trong tìm hiểu thôi xem có gì khác nha. Và cái tên Mười Thương này là không biết là có liên quan gì đến quán Mười Khó của anh Trường Giang hay không, cũng như là cái giá cả. Bây giờ mời cả nhà chúng ta vào trong. Đừng quên like, share cũng như là ấn subscribe. Cảm ơn cả nhà nhiều. Ok cả nhà ơi, hiện tại thì Phú đang ngồi ở tầng trệt, thì quán sẽ có 3 không gian để cho chúng ta ngồi. Trước mắt thì chúng ta có thể thấy thì không gian chủ đạo ở đây là với là những cái đèn vàng và những cái màu vàng rất là ấm. Mặt phòng thì nó cũng sẽ không quá lớn, không quá nhỏ, tạo cảm giác mình ngồi rất là gần gũi với nhau. Và những cái vật dụng nhìn cũng rất là đơn sơ nè, rất là dân dã. Ai mà xem quán anh Trường Giang rồi thì sẽ thấy nó cũng sẽ có phần giống giống. Nhưng mà quán này thì mình tạo cảm giác là Phú thích hơn. Thôi bây giờ mình xem cái lầu 2 và lầu 3 nha cả nhà. Cho chia sẻ và cả nhà xem cái lầu 2 như thế nào. Lầu 2 thì nó sẽ có ngồi ở bàn ghế thấp, nó tạo cảm giác dân dã hơn. Ở dưới đây thì nó ấm cúng. Còn ở lầu 3 dành cho những giống như là chúng ta đi tổ chức công ty hay là đi bạn bè đông hay đại tiệc á, chúng ta ngồi lầu 3 thì cái không gian nó sẽ thoáng hơn ở gần cái sân thượng. Đó, ở trên đây thì khoảng có 3 bàn thôi, 2 bàn ghép rồi một cái bàn đơn. Mà mình thích ngồi dạng như nào cho nên mình sẽ chọn ở trên đây. Đây trên tay Phú Lan là menu của quán cơm gà Phú Yên Mười Thương. Bây giờ chúng ta xem. Nãy giờ Phú xem á thì Phú rất là thích cái menu ở đây, làm nó rất là chi tiết và nhìn nó được bố trí á, nhìn rất là dễ nhìn. Giá cả hình ảnh. Đó, đầu tiên cơm gà, ở đây có gà nướng muối bắt kháng nữa nè. Đó, gỏi, cá, con ngược mệt quá. Combo
Đây là combo 1 220, 190, 160, còn 135, 265, 230. Đó, chúng ta đi 3-4 người chúng ta gọi combo này chúng ta ăn. Đây là cái combo đông hơn nè, combo hội ngộ. Wow. Đặc biệt ở đây là có cái món sữa chua dark cream chanh dây hạt đác, và có cái chai nước suối khoáng nữa. Hồi nãy anh chủ có chia sẻ là cái chai này là cái chai cũng đặc trưng ở ngoài quê, và mình sẽ uống cái đó luôn. Hồi Kỳ có một lần uống cái chai mà hình như không phải hiệu đó, uống trong chai miệng á. Đây, giá lẩu gà lá é, lẩu vừa là 260, lẩu lớn là 395, và đặc biệt là ở đây có trứng non lòng đào. Giá ăn thêm. Đây, một mâm bánh mì chén có giá 38.000. Xem hết menu nha. Có giá cơm lẻ cho cả nhà nè. Quán sẽ bán từ 7 giờ sáng cho đến 9 giờ rưỡi tối. Rồi, ok. Rồi, thì tranh thủ chị Diệp đang rảnh rỗi một tí xíu là bắt cóc chị lên đây, tại vì ở dưới thì đang bán buôn. Chị Diệp ơi, chắc là cho em chia sẻ, cho em hỏi chị một tí xíu là quán tên 10 Thương này là có liên quan gì với 10 khó của anh Trường Giang không chị? Không, 10 khó là cô Quảng Ngãi, còn 10 Thương là thuộc Phú Yên, Phú Yên là giao bố mình á. Dạ. Thương 10. Ở quê mình là có cái bài hát xíu nấu cái bài 10 Thương. Mình lấy từ Thương mình đặt đỡ cho nó có một bụi. Cho tên quán thôi chứ cũng không có liên quan gì tới 10 khó. Dạ, tại vì nãy em nghe cũng chia sẻ là thấy cũng có nhiều khách tới là tưởng là quán 10 khó đúng không chị? Rồi chúng ta giải quyết được một vấn đề nha. Thì hồi nãy em có quay cái cảnh mà em thấy là mình luộc gà, là ở đó cái đó là gà ta của ngoài Phú Yên hay sao chị? Đúng rồi, gà ở quê chị gọi vào hết, toàn bộ là gà ở quê Thảo Vương. Dạ. Còn mình cũng có đi xem một số gà ở Sài Gòn gà người ta nuôi cũng số nhiều cũng như gà ta, chứ mà thịt ở trong này nó mềm, nó nhão thịt. Còn gà của mình là ăn Thảo Vương, người ta ăn lúa gạo, có người quên người ta nuôi trong thì nó rộng, nó ăn nó vận động nhiều thịt nó dai nó chắc. Tức là ở trong này chị cũng đã đi thử nhiều nơi, một số chỗ là do cái chất lượng gà nó không có đúng để mà làm ra cái món này. Đúng rồi. Mình tôi chọn gà quê gọi vào. Rồi, em chỉ làm phiền chị 2 câu hỏi đó thôi. Bây giờ đó là em sẽ để chim về bếp để chị bán tí cho khách. Còn bây giờ thì chắc là mình ăn, chuẩn bị ăn thôi cả nhà. Cảm ơn chị nhiều. Bây giờ là trong lúc là đợi món, mình uống nước trước. Đây là cái nước khoáng bằng chai thủy tinh. Nói chung là Phú đã được hỏi rồi, cái này là ở ngoài quê luôn, là đặc trưng rồi của cái hãng này là Đảnh Thạnh. Thì Phú cũng đã từng uống cái loại chai như vậy, hiệu này Phú không có nhớ. Uống cái này dạng này rất là có ga. Có một số nhãn hiệu là họ, nhưng mà họ lại đựng ở trong lon hoặc là chai nhựa, uống nó không có nhiều ga bằng cái chai thủy tinh này. Đây là chai bên đây là ngọt nè, chai bên lạc nè. Cái này uống nó giống như bể úp vậy đó, nhưng mà nó sẽ không có ngọt nhiều như bể úp, cái vị nó ngọt thanh dịu. Rồi, thì đây kế đến là nước chấm của cái lẩu gà lá é này cả nhà. Ở đây có 3 loại nước chấm nha. Đầu tiên là muối lá é là đặc trưng, kế đến là muối ớt xiêm, ớt xanh xiêm, còn đây là muối tiêu và ớt bình thường thôi. Bây giờ trong lúc chờ những cái lẩu và ấy lên thì có cái mâm bánh bèo đã có lên sẵn rồi, thì mình ăn cái này trước. Thì nãy Phú định để đầy đủ mới ăn luôn, nhưng mà nếu vậy thì cái này nó sẽ bị nguội, ăn không có ngon. Cái chén này là phải ăn nóng, bây giờ nó đang nóng nè. Có chà bông nè, bánh mì nè, chan với cái nước mắm đỏ này nữa nè, ăn vô, trời ơi, ăn món này nó ghiền. Đó.
Mắm thơm, cái vị lúc đầu đó là nó mặn nhưng mà nó thanh lên liền, nó ngọt ra liền. Rồi quên, mâm này là mâm được tặng nha cả nhà, nên là có 10 chén tất cả, ăn hết chén rồi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 đó, một phần này là được tặng, là được có 10 chén. Chúng ta đi 3-4 người thì chúng ta kêu một cái lẩu là được tặng cái này. Ăn cái này rồi ăn lẩu nữa là cũng ok. Ôi cái bột bánh ngon lắm. Cái bánh nó láng, cảm giác vô miệng mình sẽ cảm nhận được cái độ láng của cái bề mặt bánh đó cả nhà. Và nó tan ra liền. Ướp chà bông mặn ngọt, cái giòn xốp của bánh mì tuyệt vời. Rồi cả nhà ơi, bây giờ kế đến là món thứ hai, xin mời cả nhà cùng thưởng thức chung với tụi mình nha. Là cái món này là cái mẹt gà lên mẹt với giá là 150 2 người đó. Ăn sơ này rồi tới lát họ tới món lẩu là chính nha. Nhưng mà trước khi ăn thì để mình khui cái chai này, uống hết một chai rồi hai thằng. Đây, sau đây mình xin phép biểu diễn kinh nghiệm 10 năm ăn nhậu của mình. Nó giỡn chứ, tại hồi trước có làm nhà hàng và đi quan sát thấy mọi người khui. Hồi trước mình cũng có khui bằng răng nữa, nhưng mà giờ khui bằng này. Đây, để đây ha. Thôi để đây cho dễ. Đây, nghe đã. Quá đã. Nó nổ đã ghê nha. Cái ga nó đồ ơi. Rồi. Ai mà đã từng uống cái chai này thì sẽ biết hồi lúc mà Phú đi ra miền Trung á, Phú có thấy cái chai cái lần đầu Phú thấy Phú cũng ngờ ngợ, Phú không có dám uống, mà uống rồi thấy nó ngon. Ăn thôi. Đây, mời cả nhà chúng ta cùng nhìn nha. Ở đây chúng ta sẽ có từ trái sang phải nha. Đấy, tim mề gà 1 2 3 4 5 5 miếng đều có thịt vậy nha. Riêng cái món cơm gà Phú Yên này thì là có ăn với cái giá nè, cà rốt nè, dưa leo và củ hành. Rồi đặc biệt là có trứng non nữa, trứng non lòng đào hườm nè. Ok, rồi sắn cơm ra. Cơm lên cho mình coi. Ok với bạn. Ok rồi bạn. Bật cơm trước phải không? Bật đồ ăn vô. Ngon. Ít rau. Mì. Tim. Như vậy là chúng ta đã giải quyết được, nhờ quay thì chúng ta đã thắc mắc. Thấy hồi nãy chị chia sẻ, nói chứ thấy cũng có nhiều người khách vô cứ tưởng là quán của anh Trường Giang Mười Khó, rồi hóa ra là Mười Thương, không có dính dáng gì tới Mười Khó hết. Ngay cả mình cũng tưởng nhầm á lúc đầu á. Tính ra ở đây kế bên Vạn Hạnh Mall thì những cô chú anh chị nào mà hay đi Vạn Hạnh Mall á, thì nếu mà chúng ta đi sớm mà chưa có kịp ăn gì để mà tranh thủ mua đồ á, thì mình ghé vô đây, mình có một chỗ để mình ngồi ăn với cái món Phú Yên. Cái món này ăn cũng là nước mắm khác nè, nước mắm chanh nha. Đây, những hạt cơm vàng ươm, những cái giá xào chua chua ngọt ngọt nhẹ thanh.
Đây. Cầm tay mới ăn được. Thịt gà nó chắc, nó săn nữa nè. Đó, ăn miếng dưa leo. Rồi, ăn miếng dưa leo ăn. Một cái phần như vậy sẽ có một cái chén súp. Đây, mình ăn xong miếng gà mình qua lẩu nha cả nhà ơi. Đây miếng gà nè, chấm vô nè. Nó bóng bẩy lên liền luôn. Trời ơi, đã quá. Mắm nó thấm vô cả nhà, cảm giác cắn là cái giống như là nó túa nước ra, nó lan miệng. Lẩu thôi. Đây, hộp diêm bông mai, một huyền thoại. Bùm. Lên lẩu. Ở nhà hiện tại thì chỉ có thể thấy là nấm và măng thôi. Rồi, tôi đã bố trí rồi. Cái lẩu này là lẩu xay vừa nha cả nhà, là giá là 260.000. Không có cái này nha, cái này là gọi thêm nha. Cái này là trứng, cái này là trứng non lòng đào gọi thêm. Mà để lòng đào thì do mình tự canh. Thì bên quán có chia sẻ là nồi lẩu xôi á, chúng ta sẽ thả vào để canh 2 phút sẽ được lòng đào, mình vớt ra. Ủa, mà cái đó là bao nhiêu? 60.000. 60.000 chén trứng non. Ăn lẩu thôi. Rồi bây giờ mời cả nhà chúng ta ăn tiếp món thứ ba, đó là lẩu gà lá é. Mà trước khi ăn thì mình xác định một tí xíu ha. Một phần á, được mời đến đây Phú nhận lập tức là Phú đi tham khảo và đi tới đây liền để quay chia sẻ cho cả nhà. Là thứ nhất là để cho nhanh chóng, thứ hai là tại vì hôm bữa đi du lịch Đà Lạt muốn quay lẩu gà lá é ăn quay mà không quay được cho cả nhà tại vì quá đông, quán ở trên đó đông quá. Cái thứ ba nữa là lẩu gà lá é là mọi người thường nghe là ở trên Đà Lạt đúng không? Nhưng mà cái món lẩu này á là xuất phát từ Phú Yên nha cả nhà, chứ không phải là lẩu Đà Lạt nha. Rồi bỏ trứng vô và canh 2 phút. Nãy quên bỏ rau rồi. Ui. Không biết ai ghiền, chắc là nhiều bạn cũng ghiền ăn trứng non lòng đào lắm. Đó. Ấy chà quá đã. Đấy, trong lúc mình đợi mình gấp bún. Bún được làm rời rời ra luôn, rất là dễ gấp. Sợi bún đây to. Để coi, nãy giờ là tí sụ dần mẹo tình tiện ngọ mùi thân dậu tức hợi tứ hành xung long lân quy phụng kim mộc thủy hỏa thổ. Chắc là đúng được rồi đó. Ây da. Mà không lòng đào không thì Phú chưa biết nha. Tại nãy giờ nói chung là quay quên canh giờ rồi. Mình lấy thử một cái ra đi. Ước lượng là tốt nhất. Cái bự nhất nè. Nè. Trời ơi, nó dính nguyên chùm. Đã không cả nhà. Chắc dữ vậy. Đó. Ý, lòng đào không. Lòng đào nè. Chuẩn. Chúng tôi đã bấm quẹ đúng. Amazing, good job. Rồi. Giờ thôi. Wow. Đây là cái lẩu rất là tốt với sức khỏe nha cả nhà. Chúng ta đi ăn lẩu Thái hay lẩu bò gì nhiều thì ăn cái lẩu lâu lâu chúng ta nên đổi ăn cái lẩu này. Ăn cái trứng trước đi.
Này có cái trứng bể rồi nè. Chấm gì không? Chấm cái ớt xiêm xanh. Cái ớt xiêm này thơm rồi. Nó béo mà cái gì ngoài á nó dai dai, lúc mà cắn vô nó nổi cái bụp quá. Thanh trứng nha. Đây trứng bự. Sẽ không? Rồi cái này nó chín rồi. Hơi hường. Hơi kệ cũng được. Đây, lá é. Đó. Đây cái lá é nó bầm mà. Muối lá é. Chuyện đó. Đó. Nói chung á, gọi muối lá é là đúng rồi. Tại vì hoàn toàn khi mà chấm vô thì cái vị mùi lá é băm nát ra, nó ra cái nước và cái mùi nó nồng hơn là lúc mà chúng ta ăn rau vậy. Rồi, húp miếng nước nè. Húp miếng lẩu ha. Ngọt thanh trong. Lẩu gà lá é thì có hai dạng. Dạng mà nếu mà nấu mà theo kiểu thuốc á thì cái lá é sẽ được dầm nát giã ra để mình ướp chung với gà. Nhưng mà ở quán này thì nếu mà làm như vậy thì cái nồi nước nó màu xanh và cái vị nó sẽ đậm mùi lá quế hơn, mùi lá é hơn. Còn cái này thì ở quê quán sẽ nấu theo kiểu trong gì, chúng ta ăn tới đâu chúng ta bỏ lá vào tới đó. Quên, trước khi ăn, mỗi lần ăn cái lò lẩu gà lá é này đúng điệu á là theo mình hớp miếng nước nè. Anh nói vui hơn nội ơi. Sôi quá không? Có giảm lửa không? Giảm lửa. Giảm lùi nha. Mà nói chung rồi. Ok. Giống như này bê ăn quá là không nhớ giảm lửa nữa. Ghê quá. Lẩu gà lá é là phải é lên cái. Đây, sợi bún. Không biết đâu có cái miếng trứng này luôn. Đây mỗi món đều có nước chấm riêng. Chấm gì bạn? Xiêm xanh. Ai thích ngọt cái cay thì mình chấm cái ớt xiêm xanh, còn ai thích mà cái vị mặn mặn nhẹ và thơm nồng của mùi lá thì mình chấm cái đó. Này lá é, nãy giờ ăn không ăn lá. Cái lá này nếu mà chúng ta ăn sống thì nó chát, nhưng mà bỏ vô trong lẩu rồi nó nấu á, đó là mình ăn á nó sẽ có vị bùi the nhẹ mà một chút nhẫn đắng. Có măng nữa. Gì sao? Để ăn xong chén chia sẻ tiếp. Gà không có tiêu nha. Nãy giờ bỏ qua bạn. Cái gì đó không? Cái gì? Miếng ớt lên đi bạn. Thêm miếng ớt xanh lên đi bạn. Ok. Thử thách người hâm mộ bạn. Đó. Hàm hay xương ướt chứ. Rớt. Nè. Áo thuật lên. Rớt. Rồi cứ bỏ vô đi. Ghê. Cay á. Ăn cháo sành nữa. Đã hiểu biết. Cái gì? Trứng đúng không? Còn cái trứng này nữa.
Lẩu ngon quá, tuyệt vời. Chén thứ hai nấm é. Cục này được không? Được đấy. Đây, Cho vào đây bạn. gần như Phú có hỏi thì gần như là các nguyên liệu ở đây là 70 đến 80% là đem từ Phú Yên vô đây luôn, cho nên hương vị nó rất là đặc trưng. Hồi nãy Phú quên nói là cái nồi lẩu này nó tốt với sức khỏe là vì sao, là vì cái lá é này nè, nó rất là tốt cho những người có bệnh huyết áp, tốt cho huyết áp và tim. Mình cho bạn vài cọng. Tốt cho huyết áp và tim. Với lại cái này nó ít béo, ăn nó ít béo nên các cô chú á, ăn cái này rất là tốt. Nhưng mà có măng nha, cho nên nếu mà ai mà không ăn măng nhiều, mình đừng ăn măng nhiều quá thì dễ bị nhức người. Ăn măng nhiều là bị nhức người nha. Lấy gì không nhức trứng nè. Cái gì? Lấy gì không nhức trứng nè. Vớt gì? Trứng. Ta để chín mà. Trứng Lòng đào, bên đây lòng đào, nửa phân nửa là ta để còn chín mà. Mày thích à? Đây, không biết còn nữa không? Chín luôn rồi. Đây còn mà, hường này. Đó. Thấy chưa? Trứng béo 60.000 nha cả nhà, chén thêm. Cái chén đá nó nóng, nó dữ, ăn đã rồi. Mình thích giống cái ớt xiêm xanh không? Tại vì nó có vị ngọt. Đây. Chấm nè. Chấm rồi. Ghiền cái này hả? Cho 3 loại luôn. Cho. Cho thêm cái này. Chút xíu muối. Mặn mặn. Cầm được không? Đây. Ta đã cầm được. Hơi nóng tí xíu. Nóng nóng. Ngon quá. Ngon, bốc khói đã không? Phép cả nhà nha. Đến cuối. Tuyệt vời. Amazing, good job. Lại ăn. Tráng miệng. Đây là cái dâu ô hạt đác chanh dây này nha, 25.000. Ăn không thì thôi, không ăn đá. Ngon, chua chua, ngọt, chua của chanh dây, rồi cái chua của dâu ô nữa. Nói chung là chua này chua ngon chứ không phải là chua dạng chua lè chua lét. Rồi thì như cả nhà thấy thì Phú đang ở trên là lầu 3. Cái khu vực ở ngoài ban công này là cái nơi để cho mọi người có thể check in được, mà cái này phải thuộc về độ sáng tạo thôi. Không gian nó hơi nhỏ xíu, một xíu. Rồi trở về vấn đề chính ngày hôm nay. Đầu tiên là xin cảm ơn quán Mười Thương đã mời tụi mình tới đây để chia sẻ cho cả nhà những cái món ăn rất là hấp dẫn và rất là ngon. Rồi về mức giá thì trên cái menu hồi nãy Phú đã quay rất kỹ hết từng mức giá cho cả nhà luôn. Cả nhà đừng có nhìn theo hình nha,
những cái hình trên menu có những cái nó không có đúng, nó chỉ là hình tượng trưng thôi. Rồi ngoài ra giờ đây kiếm cái gì chê ta? Cái bánh bèo là ngon, nhưng mà nếu mà cả nhà chan cái nước mắm vô á mà ăn chung cái chà bông á, nếu mà cái chà bông nhiều á thì ăn sẽ cảm giác có thể nó sẽ hơi mặn một tí xíu ở cái hậu vị. Còn riêng cái chà bông này nó sẽ không có mặn đâu. Cái chà bông nếu mà ăn không nó sẽ cái vị nó mặn nhạt, mà không hiểu sao khi chan nước mắm vô ăn thì cái độ mặn nó lại tăng lên một xíu. Còn về cái lẩu gà lá é thì nói chung là ăn quá xá đã. Lẩu gà ở trong có ớt xiêm nữa, mà ai mà lỡ mà quên mà bốt trúng cái trái đó ăn chứ là nó cay nằm trên cái đầu lưỡi mình và mấy phút luôn. Đây thôi, nói chung là cả nhà hãy đến đây trải nghiệm đi rồi mình mới có thể là đưa ra được cái nhận định chính xác hơn, chứ còn không gian quán này nọ thì mình rất là thích cái cảm giác ngồi đây, nó khá là gần gũi, nhất là ngồi ở không gian thứ hai, ngồi cái bàn thấp như vậy ăn nó tuyệt vời hơn ngồi bàn cao. Rồi xin cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip nãy giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp. Chiều đường này sẽ dễ kẹt xe lắm đó nha cả nhà.